3 bộ phim được mong đợi nhất tháng 9, Đàm Tùng Vận đối đầu tình cũ. Màn đối đầu giữa Đàm Tùng Vận và Nhậm Gia Luân sau nhiều năm khiến đường đua phim tháng 9 trở nên hấp dẫn. Trong số các dự án đang dục dịch lên sóng trong tháng 9, 3 cái tên gây chú ý đặc biệt gồm Cây ô liu màu trắng, Thục Cẩm Nhân Gia và Lưu Thủy Điều Điều. Nếu thật sự ra mắt cùng thời điểm hứa hẹn sẽ tạo nên cuộc cạnh tranh khốc liệt giữa 3 nền tảng lớn Iki, Youku và Tenon. Đặc biệt, nếu 3 tác phẩm trên thuận lợi lên sóng trong thời gian tới, khả năng cặp đôi tình cũ Đàm Tùng Vận và Nhậm Gia Luân phải đối đầu nhau là rất cao. 1. Cây ô liu màu trắng, Trần Chiết Viễn, Lương Khiết. Được biết, Cây ô liu màu trắng là bộ phim truyền hình được cải biên chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của tác giả Cửu Nguyệt Hy. Cây ô liu màu trắng kể về câu chuyện tình yêu giữa nữ phóng viên truyền hình vệ tinh Tống Nhiễm và kỹ sư gỡ mìn kiêm tình nguyện viên Lý Toàn. Cuộc gặp gỡ định mệnh giữa hai người bắt đầu khi phóng viên Tống Nhiễm gặp nguy hiểm trong lúc thực hiện nhiệm vụ phỏng vấn ở miền Đông Trung Quốc. Trước tình thế cấp bách, Tống Nhiễm đã được Lý Toản cứu thoát. Cả hai nảy sinh tình cảm, trải qua nhiều nỗi đau chia cắt và hiểu lầm, cuối cùng mới trở về bên nhau. Hiện, Cây ô liu màu trắng đã có mặt trong danh sách phim phát sóng tháng 9 của nền tảng Iki, đồng thời cũng phá mốc 1 triệu lượt người dùng đặt xem trước trên nền tảng này. Mặc dù chỉ mới tung ra video đóng máy, bộ phim đã cho thấy những hình ảnh tuyệt đẹp với bối cảnh được đầu tư một cách công phu. Diễn xuất của bộ đôi diễn viên chính Trần Chiết Viễn và Lương Khiết cũng nhận được nhiều lời khen ngợi khi họ đã mang tới những màn đối diễn đong đầy cảm xúc. Tác phẩm được mong đợi sẽ là đối thủ đáng gờm đối với bất cứ bộ phim nào lên sóng cùng thời điểm. 2. Thục Cẩm Nhân Gia, Đàm Tùng Vận, Trịnh Nghiệp Thành. Hiện tại, Thục Cẩm Nhân Gia của Đàm Tùng Vận và Trịnh Nghiệp Thành đã có mặt trong danh sách phim phát sóng thời gian tới của nền tảng Youku. Gần đây, nhà sản xuất phim cũng đã phát hành poster nhân vật Quý Anh do Đàm Tùng Vận đảm nhận, dấu hiệu cho thấy tác phẩm này đang chuẩn bị lên sóng phục vụ khán giả. Điều này càng làm cho người hâm mộ Đàm Tùng Vận và công chúng háo hức đón chờ. Phim được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của tác giả Trang Trang, xoay quanh câu chuyện của tiểu thư Quý Anh, Đàm Tùng Vận, ở xưởng nhuộm Hoán Hoa và Dương Tĩnh Lan, Trịnh Nghiệp Thành, con trai thứ 3 của Dương gia. Cả hai từ mối quan hệ oan gia dần phát triển, trở nên mặn nồng. Ngoài câu chuyện tình yêu, phim được truyền thông đặt nhiều kỳ vọng khi lồng ghép việc quảng bá ngành nghề truyền thống nhuộm vải, cũng như tái hiện những âm mưu, toan tính trên thương trường. Trong khi đó, khán giả bày tỏ nhiều mong đợi khi tác phẩm cổ trang do 2 ngôi sao Hoa ngữ thực lực sắp lên sóng. Họ đánh giá Đàm Tùng Vận và Trịnh Nghiệp Thành có lợi thế về ngoại hình, diễn xuất có duyên cũng như luôn tạo được chemistry, phản ứng hóa học với bạn diễn nên dễ tạo cảm tình nơi người xem. 3. Lưu Thủy Điều Điều, Nhậm Gia Luân, Lý Lan Địch không hề kém cạnh. Nền tảng Tenon cũng chính thức gia nhập đường đua phim tháng 9 khi mới đây liệt kê Lưu Thủy Điều Điều vào trong danh sách phim sắp phát sóng. Gần đây, nền tảng này cũng phát hành poster và tạo chỗ hẹn trước để phim sẽ lên sóng ngày 14 tháng 9 sắp tới, có tên trong danh sách những tựa phim cổ trang được mong đợi nhất năm 2024. Lưu Thủy Điều Điều khiến khán giả mong đợi khi đánh dấu màn nên duyên của cặp đôi Nhậm Gia Luân và Lý Lan Địch. Đồng thời, đây là một trong số các dự án còn lại của Từ Chính Khê sau khi anh chính thức tuyên bố giải nghệ. Màn đối đầu giữa Đàm Tùng Vận và Nhậm Gia Luân sau nhiều năm khiến đường đua phim tháng 9 trở nên hấp dẫn. Còn một lý do nữa giúp Lưu Thủy Điều Điều được mong đợi lên sóng trong tháng 9 đó chính là màn đối đầu cực căng thẳng giữa Đàm Tùng Vận và Nhậm Gia Luân. Được biết, Đàm Tùng Vận và Nhậm Gia Luân từng có cơ hội làm việc chung trong Cẩm Y Chi Hạ, siêu phẩm cổ trang gây bão màn ảnh nhỏ một thời. Sau khi phim hết, đại đa số netizen đều bày tỏ hy vọng cặp đôi có thể tái hợp trong nhiều dự án hấp dẫn khác. Dù không thể song kiếm hợp bích trong dự án mới, nhưng khả năng cao cặp đôi sẽ có màn đối đầu trong thời gian tới.
Tin 02, top 3 phim Hoa ngữ kinh phí thấp đáng xem nhất. Đàm Tùng Vận và một cặp đôi đam mỹ cũng góp mặt. 1. Cẩm Y Chi Hạ. Cẩm Y Chi Hạ vào thời gian đầu phát sóng được đánh giá không mấy khả quan. Nhưng, đường dài mới biết ngựa hay, càng xem thì khán giả lại lọt hố càng sâu với những tình tiết hấp dẫn, những cuộc điều tra ly kỳ và đặc biệt là tuyến tình cảm thú vị của Lục đại nhân Lục Dịch, Nhậm Gia Luân và Viên Kim Hạ, Đàm Tùng Vận. Nói đến Cẩm Y Chi Hạ thì không thể nói đến độ nghèo của phim. Ngoài trang phục tinh xảo của dàn cast chính thì hiệu ứng của phim mang lại cảm giác khá lạ kỳ, với kỹ xảo ba xu, cắt ghép lộ liễu. Chính Đàm Tùng Vận khi được phỏng vấn còn nói đùa rằng vì đoàn làm phim đã đầu tư hết tiền cho trang phục của Lục đại nhân rồi nên chúng tôi mới nghèo như vậy. Kinh phí sản xuất ban đầu của Cẩm Y Chi Hạ theo báo cáo là 160 triệu NDT. Sau khi phim quay xong, Đàm Tùng Vận còn không có cả tiệc đóng máy. May mắn thay, bộ phim Hoa ngữ với sự góp mặt của Đàm Tùng Vận khi phát sóng lại rất thành công. Mặc dù quá nghèo để có thể đầu tư kỹ xảo tốt, nhưng kỹ năng diễn xuất của Đàm Tùng Vận và các diễn viên đã bù lại tất cả. 2. Tư Đằng do Cảnh Điềm và Trương Bân Bân đóng chính ban đầu được đánh giá là một bộ phim giả, tưởng kinh phí thấp, kém chất lượng. Sau khi phát sóng, phim đã có một cuộc phản công ngoạn mục. Trong phim, nhân vật nữ chính của Cảnh Điềm thay ít nhất 40 bộ quần áo từ sườn xám đến hán phục, áo choàng. Tuy trông có vẻ đắt đỏ nhưng thực chất Tư Đằng chỉ là web drama cấp A với tổng kinh phí đầu tư vỏn vẹn 90 triệu. Thiếu tiền, thiếu nhân lực đến nỗi chính đạo diễn còn phải đi đóng phim cho đủ vai. Trong vai yêu nữ thời dân quốc, Cảnh Điềm phải diễn rất nhiều sườn xám. Phục trang được thiết kế riêng theo số đo của cô nhưng theo một cách tiết kiệm chi phí nhất. Trang phục không đến từ những thương hiệu lớn, stylist của bộ phim nhiều lần kể khổ vì phải tự chế quần áo. Xuyên suốt 31 tập phim, ekip chỉ chuẩn bị được 16 bộ sườn xám. Cảnh Điềm đã tự mang thêm quần áo của chính mình đến để góp thêm. Điều kiện ghi hình còn vất vả hơn thế. Để tiết kiệm chi phí, đạo diễn Tư Đằng đã cho nhân viên hậu kỳ, stylist vào đóng vai quần chúng. Ngay cả phóng viên đến lấy tin cũng bị năn nỉ đóng một vai quần chúng với cát xê là một phần cơm tối. Ở những cảnh mưa, đoàn phim còn không có nước sạch mà dùng nước nuôi cá để làm mưa nhân tạo. Nhờ nỗ lực hết mình trong điều kiện khó khăn, ekip Tư Đằng đã được đền đáp xứng đáng với thành tích và tình yêu của khán giả khi phim lên sóng. 3. Song Thế Sủng Phi. Web drama Song Thế Sủng Phi hội tụ đủ các yếu tố hài hước, lầy lội và cả xến xúa, đáng yêu. Khi xem phim, khán giả có thể dễ dàng nhận thấy được sự đầu tư cho Song Thế Sủng Phi khá nghèo, số lượng phục trang, đạo cụ, diễn viên của bộ phim khá ít ỏi và hạn chế. Thế nhưng, phim đã đạt được hơn 5 tỷ người xem trong phần 1, một con số khả quan hơn dự kiến của nhà sản xuất.